Loại củ trường sinh nhiều protein hơn trứng, giàu chất chống oxy hóa hơn trà xanh, bán đầy chợ. Nhiều người chưa biết. Loại thực phẩm được ví là củ trường sinh này hiện được bày bán rất nhiều tại các chợ, siêu thị với giá cả cực kỳ phải chăng. Loại thực phẩm đang được nhắc đến ở đây là lạc. Lạc hay đậu phộng là món ăn quen thuộc trong các bữa ăn của người Việt. Vì quá phổ biến và rẻ tiền nên nhiều người không quá coi trọng. Thực tế, lạc là kho báu dinh dưỡng, tốt cho sức khỏe của con người. Thậm chí nó còn được ví là quả trường sinh, lạc giàu chất chống oxy hóa. Lạc tuy không phải trái cây nhưng lại giàu chất chống oxy hóa như trái cây. Nghiên cứu được công bố trên tạp chí Dinh dưỡng lâm sàng của Mỹ cho thấy lạc có hàm lượng chất chống oxy hóa cao hơn trà xanh và nho. Chất chống oxy hóa trong lạc bao gồm resveratrol, phytosterol, aspartic, isoflavone. Trong đó, resveratrol là một chất chống oxy hóa, được tìm thấy nhiều trong lạc, nho, rượu vang. Bơ lạc có chứa hàm lượng resveratrol tương tự như nước ép nho. Nghiên cứu của Đại học Georgia, Mỹ chỉ ra rằng chất này có thể làm giảm nguy cơ mắc bệnh tim và các loại ca. Phytosterol có trong lạc sẽ giúp giảm sự hấp thụ cholesterol ở đường tiêu hóa. Acid palmitic có đặc tính chống viêm, giúp cải thiện tình trạng bệnh tiểu đường tuyếp 2. Một nghiên cứu được đăng tải trên tạp chí Dinh dưỡng cho thấy những người mắc bệnh tiểu đường tuyếp 2 có chế độ ăn ít carbohydrate. Thay thế một số carbohydrate giàu tinh bột bằng lạc có thể làm giảm lượng đường trong máu lúc đói và sau khi ăn. Bên cạnh đó, lạc cũng chứa isoflavone. Chất này thường được biết đến là thành phần dinh dưỡng quan trọng trong đậu nành. Có nhiều lợi ích cho sức khỏe, giúp chống lão hóa, cân bằng nội tiết. Lợi ích của lạc đối với sức khỏe. Theo y học cổ truyền, lạc có vị ngọt, tính bình. Vào các kinh tỳ phế, đánh thức lá lách, điều hòa dạ dày, làm ẩm phổi và hóa đờm, điều hòa khí, làm thông cổ họng, giảm ho. Loại thực phẩm này được sử dụng trong trường hợp ốm yếu, thiếu ăn, điều trị suy dinh dưỡng, ho khan ít đờm, ho ra máu, da có vết tím, sản phụ thiếu sữa. Theo quan điểm của khoa học hiện đại, lạc là thực phẩm giàu protein, hàm lượng protein trong lạc cao tới khoảng 30%. Giá trị dinh dưỡng của nó có thể sánh ngang với các thực phẩm như trứng và sữa. Lạc giàu chất béo nhưng 80% là axit béo không no, giúp cải thiện thành phần lipid máu. Lạc còn chứa nhiều vitamin E và kẽm giúp tăng cường trí nhớ, chống lão hóa, trì hoãn sự suy giảm chức năng não và dưỡng ẩm cho da. Ngoài ra, lạc còn chứa nhiều vitamin B3, các loại vitamin B khác, manga, magie, làm giảm nguy cơ mắc bệnh tim. Nhiều nghiên cứu đã chỉ ra rằng lạc có khả năng làm giảm nguy cơ mắc bệnh im. Lạc rất giàu chất béo không bão hòa đơn và chất chống oxy hóa như axit oleic. Hãy ăn lạc hoặc các thực vật họ đậu khác ít nhất 4 lần một tuần để làm giảm nguy cơ mắc bệnh tim và động mạch vành. Giảm lượng cholesterol. Các chất dinh dưỡng trong lạc không những làm tăng cường trí nhớ mà còn giúp làm giảm và kiểm soát lượng cholesterol trong cơ thể. Thêm vào đó, đồng chứa trong lạc giúp giảm lượng cholesterol xấu và tăng lượng cholesterol tốt, ngăn ngừa lão hóa. Đậu phộng chứa polyphenol tự nhiên, ngoài việc giảm kết tập tiểu cầu, bảo vệ tim còn có tác dụng chống lão hóa rất tốt. Tốt cho xương. Trong hạt đậu phộng cũng có chứa một lượng nhỏ canxi và vitamin D. Cả hai chất này hợp tác với nhau giúp tăng cường sức khỏe của xương, bao gồm cả tốt cho sức khỏe của răng, ngăn ngừa sỏi mật. Các nhà nghiên cứu đã phát hiện thấy rằng những người mà ăn ít nhất 58 gram đậu phộng hoặc bơ đậu phộng mỗi tuần có thể giảm nguy cơ mắc bệnh sỏi mật là 25%. Tăng cường trí nhớ. Một số nghiên cứu cho thấy ăn đậu phộng có khả năng tăng cường được sức khỏe cho não bộ. Lý do là trong củ đậu phộng có chứa nhiều vitamin B6 hay còn gọi là niacin. Đây là chất giúp não hoạt động bình thường và tăng cường trí nhớ. Giảm căng thẳng, mệt mỏi. Lạc là loại thực phẩm rất giàu vitamin B, kẽm và vitamin E giúp loại bỏ căng thẳng nhanh chóng, giống như hạt điều hay hạnh nhân. Bạn có thể thủ sẵn ở bàn làm việc của mình một hũ đậu phộng rang hay hạt điều, hạnh nhân để nhấm nháp mỗi khi bị căng thẳng. Ăn lạc như thế nào để bồi bổ cơ thể? Ăn lạc sống bồi bổ dạ dày. Lạc có chứa nhiều protein và chất béo. Trong đó, protein có tác dụng trung hòa axit dịch vị. Chất béo kích thích niêm mạc ruột tiết ra enterogastrin giúp ức chế tiết axit dạ dày. Lạc còn giàu phospholipid, có thể nhũ hóa, bôi trơn và bảo vệ niêm mạc dạ dày ở mức độ nhất định. Người có triệu chứng ợ hơi nhẹ, trào ngược axit có thể thử dùng 10 hạt lạc sống khi đói bụng. Nhai hạt lạc từ từ cho đến khi thành bã rồi nuốt. Lưu ý,
Người bị khó tiêu, viêm túi mật không nên ăn lạc. Ăn lạc chín an toàn với hầu hết mọi người. Lạc được nấu chín ngoại trừ lượng nước bị mất đi thì hàm lượng dinh dưỡng không thay đổi nhiều. Nấu chín không chỉ giúp lạc trở thành thực phẩm dễ tiêu hóa hơn mà còn ngăn ngừa nhiễm ký sinh trùng. Các chế biến lạc phổ biến là luộc hoặc rang. Những người không nên ăn lạc, nhóm người có làn da dầu, mặt nhiều mụn bọc, da tiết cận bã nhờn nhiều. Đậu phộng chứa rất nhiều chất béo. Khi ăn vào sẽ dễ dàng thúc đẩy bài tiết tuyến bã nhờn ở dưới nang lông, tăng thêm sự tiết dầu làm cho da bạn càng nhiều dầu, bóng nhẫy hoặc nổi mụn. Ngoài ra, một số món lạc còn chế biến thêm dầu mỡ và bột ớt, đường hoặc các loại hương vị giúp tăng cảm giác ngon miệng, càng làm cho bạn thêm nóng trong và nổi mụn nhiều hơn. Da dễ bị kích ứng, dẫn đến viêm chân lông. Nếu biết mình thuộc loại da dầu, thì nên chú ý ăn lạc ở mức vừa phải. Không ăn cùng lúc quá nhiều, hoặc ăn quá dài ngày. Triền miên, nhóm người bị rối loạn tiêu hóa, lạc chứa rất nhiều protein. Nếu chúng ta ăn quá nhiều chất đạm cùng lúc sẽ làm tăng gánh nặng cho sự vận hành của đường ruột. Vì vậy, khi có cảm giác đầy bụng, khó tiêu thì hạn chế hoặc không nên tiếp tục ăn lạc. Bên cạnh đó, nhiều người đang có thói quen ăn lạc sống. Đôi khi vì mục đích chữa bệnh, nhưng do lạc sống chứa rất nhiều dinh dưỡng. Khi ăn vào dạ dày sẽ phát huy tác dụng làm trơn ẩm dạ dày. Nếu ăn nhiều có thể dẫn đến tiêu chảy. Vì vậy một số bệnh nhân có bệnh về axit dạ dày khi ăn lạc sống để giảm khó chịu dạ dày thì nên ăn có kiểm soát, khoảng một nửa nắm lạc là đủ. Nhóm người mắc bệnh huyết khối, lạc bản thân có tác dụng điều chỉnh và cầm máu, làm tăng huyết dịch và thúc đẩy nhanh quá trình đông máu, thúc đẩy sự hình thành huyết khối. Vì vậy, người có độ nhớt máu cao hoặc bệnh máu vón cục thì nên hạn chế ăn nhiều lạc. Lạc cũng là nhóm thực vật ăn hạt. Nếu ăn quá nhiều cùng lúc có thể gây nóng trong. Nếu tiếp tục dùng cách chế biến như rang với dầu mỡ, sẽ thêm phần gây nóng, đầy bụng. Không những thế, khi chế biến lạc ở nhiệt độ cao sẽ làm phá vỡ kết cấu dinh dưỡng trong lạc, làm biến chất hoặc thất thoát dinh dưỡng. Nhóm người có bệnh về gan mật. Những loại thực phẩm có hàm lượng protein và chất béo cao khi ăn vào cơ thể sẽ làm cho túi mật có sự kích thích tiết mật rất mạnh. Vì vậy sẽ có nhiều dịch mật được bài tiết ra để giúp tiêu hóa và hấp thu. Người có bệnh về gan mật nếu vô tình ăn quá nhiều lạc, bổ sung quá mức lượng đạm và chất béo sẽ làm tăng gánh nặng cho gan và túi mật, thậm chí làm cho tình trạng bệnh càng trở nên tồi tệ hơn. Nhóm người này nếu muốn ăn lạc, nên chọn phương pháp chế biến đúng cách. Tốt nhất nên cho một ít lạc nấu cùng với cháo để khống chế số lượng, hoặc có thể ăn lạc rang hay luộc mà không thêm dầu mỡ. Tuyệt đối tránh việc ăn lạc theo hình thức chiên tẩm nhiều dầu mỡ, muối, hoặc ăn cùng lúc quá nhiều hoặc ăn nhiều lần. Người tỳ yếu, phân nát. Do đậu phộng nhiều mỡ nên người yếu tỳ gây viêm ruột, lỵ, tiêu hóa kém ăn đậu phộng sẽ gây lỏng lỵ, không lợi cho sức khỏe. Người mỡ máu, trong đậu phộng có chứa một lượng lớn chất béo. Những người bị cao huyết áp ăn đậu phộng sẽ làm cho lượng mỡ trung bình trong máu tăng lên. Lượng mỡ trong máu tăng sẽ kèm với hiện tượng xơ cứng động mạch. Cao huyết áp rất có hại cho cơ thể. Người hay bốc hỏa. Đậu phộng vị ngọt, tính nóng. Người bị viêm khoang miệng, viêm lưỡi, miệng lưỡi lở loét, mũi chảy máu. Do chứng nội nhiệt bốc hỏa sau khi ăn đậu phộng sẽ tăng hỏa khí, làm bệnh tăng nặng và khó thở hơn. Người bị bệnh dạ dày. Những bệnh nhân này có chứng đau bụng mãn tính, tiêu chảy, khó tiêu và các triệu chứng khác. Ăn đậu phộng và các loại hạt có hàm lượng protein và chất béo quá cao sẽ gây khó tiêu hóa và hấp thụ. Do đó, các bệnh nhân này không nên ăn đậu phộng. Người bị bệnh tiểu đường cần phải kiểm soát lượng năng lượng tiêu thụ hàng ngày. Chẳng hạn như việc sử dụng dầu ăn hàng ngày không được quá 3 muỗng cà phê 30g, trong khi đó 18 hạt đậu phộng tương đương với một thìa dầu 10 giờ khoảng 90 kilocalorie. Do đó, bệnh nhân tiểu đường cũng nên tránh ăn nhiều đậu phộng. Người đang giảm cân, đậu phộng có lượng calo và hàm lượng chất béo cao. Đặc biệt là đậu phộng chiên thì hàm lượng calo tăng gấp đôi. Vì vậy, những người có ý định muốn giảm cân thì nên tránh xa đậu phộng. Người bị bệnh gút, nguyên nhân gây bệnh gút là do có sự rối loạn chuyển hóa axit uric, làm tăng lượng axit uric trong máu. Chế độ ăn uống nhiều chất béo sẽ làm giảm bài tiết axit uric khiến cho bệnh có xu hướng trầm trọng hơn. Đậu phộng là một trong những thực phẩm nhiều chất dầu béo và chất protein, không thích hợp để bệnh nhân gút tiêu thụ nhiều. Những lưu ý khi ăn lạc: không được ăn lạc đã mốc, mùi lạ. Nhiều người thường tiếc rẻ bỏ đi những hạt lạc đã mốc vì nghĩ chúng vô hại. Tuy nhiên bạn tuyệt đối không được ăn lạc mốc. Độc tố vi nấm có tên là aflatoxin, rất bền vững ở nhiệt độ cao.
Rang hay luộc chỉ có thể làm chết các bào tử mốc và làm giảm được phần nào độc tính chứ không phá hủy được hoàn toàn độc tố. Do đó, không nên nghĩ rằng lạc mốc đã rang kỹ hoặc luộc kỹ sẽ vô hại. Ăn phải lạc mốc sẽ bị nhiễm độc thần kinh, biểu hiện bằng các triệu chứng như co giật, liệt, rối loạn vận động, tổn thương thận, xuất huyết, hoại tử và thoái hóa gan. Ăn thường xuyên, ít một cũng gây rối loạn chức năng gan, dẫn đến xơ và ung thư gan. Đây là một trong những chất gây ung thư mạnh nhất qua đường miệng. Chỉ cần hấp thu phải 2,5 mg aflatoxin trong 89 ngày thì sau hơn 1 năm đã có thể khởi phát bệnh ung thư gan. Vi nấm Aspergillus phát triển mạnh và sinh độc tố ở nhiệt độ 30 độ C, độ ẩm 85% và một hàm lượng nước thích hợp từ 9% trở lên trong hạt lạc. Bởi thế, nếu thấy có hiện tượng mốc dù là lạc hay các loại hạt khác, bạn cần kiên quyết bỏ ngay, không nên tiếc của. Muốn để dành lạc, tránh bị mốc, bạn phải loại bỏ hết những hạt dập, vỡ. Loại bỏ những lô lạc chớm bị mốc để tránh mốc lây lan sang lô lành rồi phơi thật khô đến khi hàm lượng nước trong lạc chỉ còn dưới 7,5% mới có thể yên tâm. Không ăn lạc đã mọc mầm. Khi chọn lạc để chế biến, bà nội trợ có thể không quan sát kỹ nên không phát hiện ra những hạt lạc bị nảy mầm. Những hạt lạc này cần được bỏ đi vì chúng đã nhiễm nấm mốc cực kỳ nguy hiểm. Theo các nhà khoa học, trong lạc mọc mầm hoặc đã bị mốc có chứa rất nhiều loại nấm mốc có độc. Trong đó một loại nấm mốc được đề cập đến nhiều nhất chính là chất độc hoàng khúc. Qua nhiều nghiên cứu có thể thấy chất độc này có độc tính rất mạnh với tuyệt đại đa số động vật và có tác dụng gây ung thư rõ rệt khi được thử nghiệm ở vật nuôi. Nhiều nghiên cứu đã chỉ ra, lạc mọc mầm và lạc mốc có thể bị ô nhiễm bởi chất độc hoàng khúc. Nếu được sử dụng làm thức ăn sẽ gây hại cho sức khỏe con người. Bên cạnh đó, lượng dinh dưỡng có trong lạc sẽ bị nấm mốc tiêu thụ khiến chúng giảm giá trị rất nhiều so với lạc không bị mốc và mọc mầm. Không ăn lạc khi bạn đang bị ho. Khi bị ho, bạn không nên ăn lạc vì lạc có chứa lượng dầu lớn. Chính điều này sẽ gây kích ứng cổ họng và tăng tiết đờm. Bởi thế, lạc không phải là thực phẩm khuyên được dùng khi bị ho. Không ăn lạc khi bị mụn. Theo Đông y, lạc hoặc đậu phộng có vị ngọt, tính nóng. Chính vì vậy ăn nhiều đậu phộng sẽ gây nóng trong người. Bởi thế, người đang bị mụn hay bị nóng trong người nên tránh xa loại thực phẩm này. Nếu tiếp tục nạp vào cơ thể sẽ dẫn đến tình trạng khó thở và khiến cơ thể nóng thêm. Chưa kể, trong đậu phộng còn chứa nhiều androgen. Đây là một loại hormone khiến mụn mọc nhiều hơn bằng cách tăng sản xuất bã nhờn. Do đó, nếu những ai dễ bị mụn mà vẫn muốn ăn nhiều đậu phộng thì khuôn mặt sẽ càng nổi nhiều mụn hơn bình thường. Không ăn khi bụng đói. Không nên ăn lạc luộc hoặc lạc rang quá nhiều khi đang đói bụng. Bởi vì, khi ăn lạc lúc đói thì các chất béo trong lạc sẽ khiến bạn bị đầy hơi.